Chào các bạn và các em thân mến. Vừa rồi ở video lần trước thì tôi đã hướng dẫn cho các bạn và các em cái cách mà để nhận xét học sinh dành cho giáo viên bộ môn, nhưng mà phải nhờ vào cái phần mềm hỗ trợ Excel. Thì ở video này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn và các em cái cách để mình nhận xét về học sinh của mình, nhưng mà không cần phải nhờ đợi vào cái phần mềm hỗ trợ nào. Ví dụ như cái file nhận xét này đã có đầy đủ các cột điểm và cái phần cột điểm trung bình môn. Thì để nhận xét được cái học sinh của mình thì thầy cô phải nhập từ học sinh, thì như vậy nó lâu quá. Như vậy để làm được cái việc này thì công việc đầu tiên là quý thầy cô phải chuẩn bị cho tôi cái lời nhận xét của giáo viên về năng lực phẩm chất theo thông tư 26. Đây là cái phần năng lực chung. Về năng lực chung thì gồm có là tự chủ và tự học, giao tiếp, hợp tác và năng lực giải quyết vấn đề, sáng tạo. Thì đối với giáo viên bộ môn thì ta chỉ cần dựa vào cái năng lực chung này để ta nhận xét đánh giá học sinh của mình. Và ở đây thì cũng có năng lực đặc thù và phẩm chất. Thì những cái năng lực này để dành cho giáo viên chủ nhiệm. Thường đối với giáo viên bộ môn thì ta chỉ cần dựa vào năng lực chung để ta nhận xét học sinh. Thì để làm được việc này thì công việc đầu tiên là ta mở Excel lên. Và sau đó ta sẽ mở cái lời nhận xét hồi nãy đó. Ta sẽ copy, ta nhấp chuột phải, ta copy nó. Sau đó ta vào cái phần Excel, ta bắt đó. Thì rồi tôi đã copy. Đấy, đây là năng lực chung. Tôi đã copy ba cái năng lực của năng lực chung. Và để mà giáo viên bộ môn mà nhận xét thì giáo viên phải dựa vào trung bình môn. Ở đây tôi sẽ dựa vào từ 0 tới 10. Và như thế thì giáo viên phải kết hợp giữa ba năng lực này với nhau. Thì ở đây tôi giả sử như tôi đã kết hợp ba cái năng lực với nhau thành một cái hàng như thế này đây. Thì tuy nhiên là để kết hợp khoảng 20 năng lực giữa ba cột năng lực này với nhau thì nó rất là lâu, cho nên tôi dựa vào cái biểu thức này đây. Thì tùy giáo viên, có thể quý thầy cô có thể là nhập tay cũng được, copy vào tay cũng được. Thì tôi dựa vào cái biểu thức này thì tôi đã tổng hợp được cái phần năng lực như thế này đây. Sau đó tôi sẽ dựa vào cái điểm trung bình môn từ 0 cho tới 10 và tôi sẽ đưa ra cái nhận xét chung cho học sinh của bộ môn của mình. Thì ở đây tôi đã đưa ra được ba cái mẫu nhận xét như sau. Thì cái phần nhận xét này thì tôi sẽ đưa vào cái phần mô tả để cho quý thầy cô tham khảo. Rồi bây giờ ta sẽ đi vào vấn đề chính. Như vậy tôi đã hướng dẫn cho thầy cô mà cái cách để mình tạo ra cái phần nhận xét cho học sinh của mình. Và cái phần tiếp theo là phần quan trọng. Bây giờ thầy cô đầu tiên là đi vào cái phần mềm Cốc Cốc hoặc là Google Chrome cũng được. Ở đây tôi sẽ đi vào cái phần mềm Cốc Cốc và tôi sẽ đăng nhập vào phần mềm quản lý nhà trường và bấm vào là đăng nhập vào hệ thống. Sau đó thầy cô sẽ đi vào cái phần học sinh và vào phần sổ điểm và chọn lớp. Ví dụ như tôi chọn lớp 11 và 9 và tôi dạy môn lý thì tôi sẽ chọn môn vật lý. Thì vừa rồi là đã kết thúc học kỳ 1, cho nên tôi chọn học kỳ 1. Thì ở đây tôi đã có nhận xét hoàn thành cái phần nhận xét rồi. Thì tôi giả sử như là chưa có nhận xét gì hết
thì thầy cô phải đi vào cái phần nhập sức này rồi bấm vào cái sức Excel và chọn sổ điểm môn vật lý của tất cả các lớp và chọn tất cả, sau đó là sức Excel. Và bây giờ tạm thời quý thầy cô sẽ đưa nó xuống dưới. Và sau đó thầy cô sẽ đi vào cái chỗ mà hồi nãy mình download đó. Đây, sau đó ta sẽ copy nó, nhấp chuột phải và ta sẽ copy đó. Copy nó, sau đó ta sẽ đưa vào cái chỗ nào ta nhận xét. Giả sử tôi đã copy vào cái chỗ này đây. Và sau đó quý thầy cô sẽ mở cái này lên. Rồi, ở trong trường hợp này tôi đã giả sử tôi chưa có nhận xét gì hết. Rồi bây giờ để mà nhận xét được cái mục này thì thầy cô sẽ tạo thêm một cái sheet mới. Và sau đó thầy cô sẽ tô đen cái phần trung bình môn. Tới đây và nhấp chuột phải copy nó qua đây, thầy cô sẽ nhấp chuột phải qua paste chỗ keep test only nè, thì ta sẽ tạo thành cái cột trung bình môn và nhận xét. Thì để cho dễ thì ta sẽ tạo thêm cho nó một cái cột nữa. Đấy. Và ta sẽ đánh số thứ tự đó. Tôi giả sử như số thứ tự là 1 rồi 2. Bây giờ ta sẽ đánh số từ dài dưới thì nó lâu quá. Như vậy ta sẽ tô đen hai cái số 1 số 2 và ta để ngay trên đây có hiện dấu cộng màu đen, ta nhấp đúp nó. Thì khi đó nó sẽ tự động đến số thứ tự. Rồi bây giờ tới phần nhận xét. Để nhận xét được cái việc này thì ta sẽ quay về cái chỗ hồi nãy mình nhận xét. Ở đây tôi có 3 cái mẫu. Bây giờ tôi giả sử tôi đi vào cái mẫu đầu tiên. Tôi sẽ copy cái mẫu này này. Đấy, nhấp chuột phải và copy nó. Sau đó trở về cái file nãy. Tôi giả sử như tôi để ngay trên cái vị trí này. Và nhấp chuột phải, paste qua luôn đó. Đấy. Thì ở đây là có cột trung bình môn. Rồi nhận xét. Rồi bây giờ cái phần quan trọng là ta sẽ tạo cái phần nhận xét cho cái trung bình môn này. Thì đầu tiên tôi sẽ bấm dấu bằng và bấm cái công thức VLOOKUP. Ok. Rồi bây giờ đầu tiên là tôi sẽ chọn cái trung bình môn. Rồi, 7 cái. Tiếp tục tôi sẽ chọn cái cột nhận xét trung bình môn và cái nhận xét này. Tôi đen qua đây. Và bây giờ tôi sẽ tô cái dấu đồng tiền chỗ này. Phải cái, bấm 2 phải cái 1 và đóng ngoặc lại, enter nó. Như vậy tôi đã nhận xét cái cột là các em có trung bình môn và 7,8. Bây giờ tôi muốn copy nó. Đấy, tôi muốn copy nó thì tôi sẽ bấm chỗ ngay trang chỗ dấu cộng này, tôi sẽ kéo xuống. Rồi cái này. Rồi bây giờ tôi muốn copy cái phần nhận xét này đi qua chỗ cái nhận xét bên đây, tôi sẽ nhấp chuột phải copy nó và đi qua cái lớp bên đây và nhấp chuột phải
pass value đó. Như vậy vừa rồi tôi đã nhận xét cái trung bình môn của cái lớp 11 và 9. Bây giờ tôi muốn là nhận xét cái lớp 10 A7 này, thì công việc đầu tiên của tôi là tôi sẽ copy cái điểm trung bình môn này đưa qua cột bên đây. Thì để cho lẹ thì tôi sẽ bấm Ctrl Shift và dấu đi xuống thì nó sẽ chọn, sau đó nhấp chuột phải copy nó và đưa qua đây, sau đó đưa qua đây và nhấp chuột phải pass value đó. Đây là đối với lớp 10 A7. Thì cái lớp này tới 41 học sinh. Đấy, 41 học sinh. Cho nên là tôi phải cho nó thêm một cái lệnh nữa. Chỗ này tôi sẽ kéo nó xuống. Rồi, như vậy là vừa rồi tôi đã nhận xét được cái lớp 17. Bây giờ để cho copy cái mà phần nhận xét này vô lớp 17, tôi sẽ nhấn Ctrl Shift và dấu đi xuống. Sau đó nhấp chuột phải copy đó và đưa qua lớp 17, nhấp chuột phải pass value đó. Thì ở đây rõ ràng nó xuất hiện cái chỗ này nè, nó bị lỗi, cho nên là buộc lòng tôi phải copy nó tới đây thôi, copy và pass vào đâu nữa. Tới chỗ này, là tôi sẽ bấm và chọn nó, nhấp chuột phải copy và pass. Tương tự chỗ này, tại vì chỗ này nó dướng cái chỗ mà học sinh nó nghỉ, cho nên nó bị lỗi, cho nên ta phải copy từ cái và tô đen đó, nhấp chuột phải copy và pass đó. Như vậy tôi đã nhận xét xong cái lớp 10 A7. Bây giờ tới lớp 10 A6. 10 A6 thì tôi sẽ bấm Ctrl Shift dấu đi xuống và nhấp chuột phải copy đó, đi qua bên đây, nhấp chuột phải pass value đó. Như vậy vừa rồi tôi đã là nhận xét cái lớp 10 A6. 10 A6 này nó tới 44 học sinh. Như vậy tôi phải thêm cái lệnh chỗ này, copy đó. Rồi sau đó ta sẽ nhấn từ đây tới đây, nó bị lỗi chỗ này. Như vậy tôi sẽ chọn từ đây và tô đen nói xuống tới đây, nhấp chuột phải copy đưa qua đây và pass value đó. Tiếp tục ở đây, từ đây xuống đây thì nó không bị lỗi, cho nên tôi sẽ để ngay trong vị trí này, Ctrl Shift và dấu đi xuống và nhấp chuột phải copy nó, pass value nè. Đấy, sau đó ta sẽ save lại. Như vậy vừa rồi tôi đã hướng dẫn cho các bạn cái cách để mình nhận xét nhanh cái phần học sinh của bộ môn mình mà không cần phải hỗ trợ bất cứ cái phần mềm nào. Rồi bây giờ sau khi xong thì ta sẽ nhấp chuột phải, ta xóa cái sheet này đi và sau đó ta sẽ nhấn nút save lại. Rồi bây giờ để mà nhận xét lên cái phần mềm Xmax thì ta sẽ trở về cái phần mềm Xmax.
ta phải bấm vào cái nút nhập xuất Excel và nhập từ Excel. Sau đó ta sẽ chọn file. Thì hồi nãy tôi sẽ lưu vào cái file là cách nhận xét học sinh dành cho giáo viên bộ môn. Tôi sẽ nhấp vào đây và tôi sẽ mở lên. Rồi sau đó tôi sẽ import đó. Thì lúc này nó sẽ hiện lên cái nội dung như thế này đây. Đấy. Như vậy vừa rồi tôi đã hướng dẫn cho các em và quý thầy cô cái cách để mình nhận xét học sinh của mình mà không cần phải nhờ cái phần mềm hỗ trợ. Ví dụ môn toán thì thầy cô cũng làm giống vậy, môn hóa cũng vậy, môn sinh cũng vậy, tất cả những cái môn của mình. Rồi cái video đến đây xin tạm dừng. Anh hy vọng thì cái video này sẽ giúp cho các bạn, các em và quý thầy cô có cái cách mình làm việc hiệu quả tốt hơn. Rồi thân ái xin kính chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.